lại ô nhiễm thế nhỉ? Cứ nghĩ dùng cao thì không khí trong lành, ai dè ô nhiễm tới mức nước không dùng được, mùa màng thất bát. Con muốn dùng giải thưởng Queenlympic để giúp đỡ người dân ở đây làm sạch môi trường. Cái gì con? Tham gia Queenlympic cái hả? Đúng vậy, tụi mình mà thắng là có thể giúp được quê hương của bạn rồi. Mình còn phải trông em, còn phải phụ việc nhà. Mình rất muốn, nhưng mà... Hy vọng là cái xe đạp này sẽ giúp đỡ bạn được phần nào trên đường đi học. Tạm biệt. Tạm biệt. Nhà trường và các bạn đã quyết định giúp con trong việc nhà và trông em. Nếu con muốn đi dự thi thì cứ đi đi. Họ sẽ nghỉ ngơi ở chân núi, con đuổi theo vẫn kịp đó. Con cảm ơn thầy và các bạn. Bọn nông dân siêu phàm lại ngán chân ta nữa rồi. Đừng lo, bọn chúng sẽ không thể chiến thắng giải thưởng ấy. Queenlympic, mình đến đây. Sắc dây thẻ quà Queen, những bảo bối siêu Queen.